Đó là một chiều thứ bảy đầy gió. Nắng trải dài khắp con phố mà chưa thấy dấu hiệu mặt trời sẽ lặn. Tiểu Hài lủi thủi trở về nhà sau một ngày học tập khá mệt mỏi. Bất chợt, từ trong bụi cỏ, một quả cầu sắt cũ kỹ lăn ra. Sau khi nhìn quanh không thấy bóng dáng ai, Hải lặng lẽ nhặt quả cầu lên, ngắm nghía tỉ mỉ. Trên bề mặt quả cầu bất chợt lấp lánh những dòng chữ: người có 3 điều ước trong vòng 30 phút, hoặc có thể rời đi với bàn tay trắng. Chẳng dạy gì mà rời đi với bàn tay trắng, Hải thầm nghĩ rồi xoa nhẹ lên quả cầu và lẩm bẩm bằng tất cả những niềm hy vọng, mong chờ: ta ước có thật nhiều tiền. 5 giây, 15 giây, 30 giây, rồi 1 phút trôi qua, nhưng mọi thứ vẫn vắng lặng, không có một đồng xu nào xuất hiện. Cậu chán nản nhìn quả cầu rồi tự trách mình khi còn tin vào những điều mơ mộng. Cậu nhận ra bản thân cũng từng ước mơ nhiều lắm. Ước có quần áo đẹp, đồ ăn ngon, cha mẹ không ly dị, không cô đơn. Thế nhưng tất cả chưa bao giờ thành sự thật. Hải thở dài, tính ném quả cầu đi thì nghe thấy tiếng giễu cợt từ phía sau. Thì ra là tứ quái trong lớp. Chúng chuyên chọc phá và bắt nạt cậu. Bất chợt, bọn chúng dừng xe và lao vào đánh Hải vô duyên vô cớ, cố giật lấy quả cầu. Thế nhưng cậu vẫn cứ cố gắng ôm chặt quả cầu trong người. Và giữa cơn đau đớn, cậu đọc lớn: ta ước mình không bị ai bắt nạt nữa. Mọi thứ bỗng trở nên tĩnh lặng kỳ lạ sau một tiếng động xé tai. Hải bỏ tay khỏi đầu, mệt mỏi đứng dậy thì hốt hoảng nhận ra tứ quái đã bị một chiếc xe 7 chỗ đâm trúng, xác dính trên tường. Chiếc xe cũng bất chợt bùng cháy. Cậu hoảng loạn trước cảnh tượng đẫm máu, vội vàng nhìn quanh để tìm quả cầu ước. Thế nhưng nó đã nằm sẵn trên tay cậu, tỏa ra một ánh sáng kỳ lạ. Khi cậu định đọc điều ước cuối cùng thì một viên cảnh sát vỗ nhẹ lên vai và hỏi cậu về mối quan hệ với các nạn nhân. Bất chợt, những đòn roi, lời xì vả ùa về một cách rõ nét và tỉ mỉ. Những đớn đau cả về thể xác và tinh thần dường như vẫn còn nguyên. Cậu cười nhạt, trình bày những điều mình còn nhớ. Ngày hôm sau, Hải nhận được số tiền bảo hiểm cực lớn do bố và dì ghẻ không may qua đời vì tai nạn giao thông. Bên cạnh đó, số tiền trong két sắt cũng được cậu sử dụng để mua nhiều thực phẩm, đồ đạc đắt tiền. Cậu phải chuẩn bị mọi thứ tươm tất để được gặp mẹ. Đó là điều ước cuối cùng. Dù nó diễn ra chậm, nhưng chắc chắn quả cầu không thất hứa. Sau bữa cơm tối, Hải ngồi lặng lẽ trên ghế sofa xem lại những bức ảnh gia đình. Cậu dừng lại ở bức ảnh một đám tang 6 năm trước. Di ảnh mà đứa trẻ mặt đen đang cầm chính là mẹ cậu. Và ở góc trái, một chàng trai trẻ đang hốt hoảng cố gắng thoát ra ngoài trong vô vọng. Đó chính là Hải. Đôi khi, điều ước có thể mang đến cho bạn hạnh phúc nhất thời. Thế nhưng cái giá phải trả không hề rẻ chút nào.